Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý vị và các bạn, trong hành trình tu tập theo giáo lý nhà Phật, chúng ta luôn hướng về sự giác ngộ, giải thoát. Nhưng nhiều khi ta lại quên mất những bậc đáng kính ngay trong mái ấm gia đình, những người đã hy sinh cả một đời vì sự tồn tại của ta. Đức Phật từng dạy rằng phụ mẫu tại tiền như Phật tại thế, nghĩa là khi cha mẹ còn sống thì giống như có hai vị Phật đang ngự trong nhà. Vậy hai vị Phật sống trong nhà là ai? Quý vị đã từng suy nghĩ sâu sắc về điều này chưa? Mời quý vị cùng lắng lòng và lắng nghe qua chủ đề hôm nay. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật từng dạy cha mẹ là bậc đáng tôn thờ, hai vị Phật trong nhà. Chúng ta thường đến chùa đảnh lễ chư Phật, cầu an, cầu phúc, nhưng lại bỏ quên hai vị Phật sống ngay trong chính ngôi nhà của mình. Đó chính là cha và mẹ. Họ không mang hào quang rực rỡ, không ngồi trên tòa sen, không giảng kinh thuyết pháp, nhưng tình yêu thương của họ dành cho con cái là vô lượng, vô điều kiện, không khác gì tâm từ bi của chư Phật. Hai bàn tay mẹ cha gầy gộc, nhưng nâng ta đi suốt cuộc đời. Không Phật nào yêu con như thế, tình phụ mẫu rộng tựa biển khơi. Khi ta còn bé, ta không hiểu. Khi trưởng thành, ta quên mất. Và khi cha mẹ khuất núi rồi, ta mới bắt đầu tiếc nuối. Thờ Phật mà quên phụng dưỡng cha mẹ, đó là điều lầm lạc. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy rằng cha mẹ là Phạm Thiên ở đời, là bậc thầy trước tiên của con, đáng được cúng dường và tôn kính. Câu nói ấy là một lời nhấn mạnh vô cùng sâu sắc về địa vị tối thượng của cha mẹ trong đạo lý làm người. Dù ở bất kỳ cảnh giới nào, người con có tu hành đến đâu, nếu không có tâm hiếu thì cũng khó đạt đến quả vị giác ngộ. Phật dạy rằng người nào cõng cha trên vai, mẹ trên một vai, đi suốt 100 năm chăm sóc đầy đủ mà không có lòng hiếu kính, thì công đức ấy cũng không bằng một niềm tâm thành kính lễ cha mẹ bằng tất cả sự biết ơn. Cha mẹ không chỉ sinh ra thân này cho ta, mà còn là duyên lớn để ta học đạo. Thân người khó được, Phật Pháp khó nghe. Nhờ cha mẹ mà ta mới có thân này, để được nghe Pháp, niệm Phật, được gieo duyên lành với tịnh độ. Đức Phật từng nói rằng nếu có người đem 4 biển lớn làm mực, núi Tu Di làm bút, viết suốt 100 năm cũng không hết công ơn của cha mẹ. Cha là dương, mẹ là âm, hợp lại thành cội rễ sinh dưỡng. Cha mẹ chính là hai vị Phật sống trong nhà, âm thầm, lặng lẽ hy sinh cả đời vì con. Điều này cho thấy ân đức của cha mẹ lớn lao đến mức nào. Phật dạy có 4 hạng người đáng kính: Phật, Pháp, Tăng và cha mẹ. Đặt cha mẹ ngang hàng với Tam Bảo, điều đó chứng tỏ Phật xem trọng lòng hiếu thảo như thế nào. Ngàn kinh vạn luận cũng không sánh một đời cơ cực của mẹ cha. Muốn cầu phước báo về sau tới, trước hết phải tròn chữ hiếu hòa. Pháp môn tịnh độ không chỉ dạy ta niệm danh hiệu A Di Đà Phật để cầu sanh Tây Phương, mà còn nhấn mạnh sâu sắc đến gốc rễ của đạo làm người, hiếu đạo. Trong Kinh Quán Vô Lượng Thọ, Phật dạy rằng người tu cầu sanh tịnh độ phải đầy đủ thiện căn, phước đức và nhân duyên. Mà trong tất cả thiện căn ấy, tâm hiếu kính với cha mẹ là gốc lớn. Không thể có một người thật sự chí thành niệm Phật mà lại bất hiếu, bất kính với song thân được. Vì tâm hiếu là nền tảng cho sự thanh tịnh của tâm hồn, điều kiện tiên quyết để cảm ứng với cõi cực lạc. Người con tu tịnh độ, mỗi lần niệm Phật là một lần gieo phước, mỗi lần hồi hướng là một lần bồi đắp công đức cho cha mẹ, không chỉ trong đời này mà cả nhiều đời nhiều kiếp trước. Hiếu là gốc đạo làm người, cũng là nền tảng độ đời vãng sanh. Niệm câu Phật hiệu thanh thanh, dâng cho cha mẹ cả trời an nhiên. Đạo hiếu hòa quyện với tịnh độ, tạo nên con đường tu vừa thiết thực, vừa tròn đầy nhân nghĩa. Người con niệm Phật nếu luôn mang trong tâm lòng biết ơn cha mẹ, ắt sẽ được Phật Pháp tiếp dẫn về cảnh giới thanh tịnh, nơi không còn ly biệt hay khổ đau. Trong nhà Phật,
Hành giả niệm Phật không chỉ để cầu sanh cho bản thân, mà còn hồi hướng công đức cho cha mẹ hiện tiền và quá vãng. Phật A-di-đà đại từ đại bi, nguyện độ tất cả chúng sanh, nhưng chính lòng hiếu thuận là nền tảng vững chắc để người tu vãng sanh về cõi Tây Phương. Trong Kinh A-di-đà, Đức Phật không nói trực tiếp về hiếu đạo, nhưng toàn bộ tinh thần pháp môn lại hướng về sự độ thoát cho chính mình và cho người, cho cha mẹ nhiều đời. Vì vậy, người niệm Phật chân chính không bao giờ quên hiếu đạo. Một câu A-di-đà vang vọng, tựa lòng con nhớ mẹ phương xa, niệm đến lúc tâm từ khởi sáng, là lúc hiếu tâm đã chín già. Phật từng dạy trong Kinh Nhẫn Nhục rằng, người bất hiếu với cha mẹ, dẫu cúng dường cả 100.000 tháp Phật cũng không thể nào sám hối hết. Tội bất hiếu là một trong ngũ nghịch đại tội, những tội ngăn cản con đường vãng sanh và đưa người rơi vào địa ngục A Tỳ. Người tu nếu không giữ tròn đạo hiếu, dù có tu đến đâu cũng khó thành tựu. Trái tim mẹ là nơi Phật trú, trán cha nhân gió sương sớm chiều. Người bất hiếu dẫu tu muôn kiếp, cũng không qua khỏi bể nghiệp phiêu. Khi con cái biết phụng dưỡng cha mẹ, lời nói hiền hòa, hành xử lễ phép, thì đó chính là trồng gốc phước lành. Phật dạy rằng, ai biết hiếu kính cha mẹ, người ấy phước sanh như cây trái nở hoa, nghiệp chướng tiêu như băng tan mặt trời. Người đời cầu giàu sang, thịnh vượng và an lành, nhưng lại không gieo gốc hiếu đạo thì cầu mãi cũng khó thành. Muốn con cháu hiếu kính đời sau, hãy sống hiếu với mẹ cha hôm nay. Luân hồi gieo hạt nhân dày, nghiệp lành báo ứng chẳng sai bao giờ. Cha mẹ là vật sống trong đời, nhưng không phải là một vị Phật không còn khổ. Phật nơi chùa có thể an nhiên trước gió bụi, nhưng Phật trong nhà, tức là cha mẹ, vẫn biết đau khi con vô tâm, vẫn biết buồn khi con quên nghĩa. Phật nơi tượng đài không cần ai nuôi dưỡng, nhưng cha mẹ thì ngày một già đi, bệnh tật, yếu đuối và cần nơi nương tựa cả về vật chất lẫn tinh thần. Phật ngồi đá tạc không sầu, Phật trong thân xác bạc đầu biết đau. Con ơi chớ để nghẹn ngào, một mai tàn bóng biết nào tìm đâu. Nhiều người đi lễ Phật cả 100 nơi, dâng hương cúng bái khắp chùa chiền, nhưng lại quên mất đôi mắt đã mờ dần vì ngóng đợi nơi cha mẹ. Hành động ấy Đức Phật cũng xót xa, bởi Ngài từng dạy rằng hiếu kính cha mẹ là phước điền lớn nhất trong đời. Phật không buồn vì hương không thơm, lễ không lớn, nhưng cha mẹ Phật sống buồn vì con cái không còn nhớ tới nghĩa sinh thành. Và khi Phật biết buồn, đó là tiếng chuông cảnh tỉnh lớn nhất cho mỗi người con trên con đường tu học. Không phải cha mẹ nào cũng thấu hiểu Phật Pháp, nhưng họ vẫn là Phật trong lòng con cái. Và vị Phật ấy biết đau, biết mỏi, biết buồn khi bị con lãng quên. Có người mãi mê chùa chiền, lễ bái, nhưng về nhà nói lời cay nghiệt với cha mẹ. Đó chẳng khác nào đốt nhang trên điện mà tắt lửa trong tim. Lạy Phật ngàn lần chẳng quý bằng, một lần cúi mẹ dâng trà cha. Đèn tâm thắp giữa hiên nhà, chính là Phật ngự, chính là đạo tu. Làm gì để đáp đền ơn cha mẹ? Phụng dưỡng lúc cha mẹ còn sống, dù chỉ là một chén cơm, một lời hỏi thăm, cũng làm ấm lòng cha mẹ. Niệm Phật hồi hướng công đức cho cha mẹ, giúp cha mẹ tiêu nghiệp, tăng phước, dễ dàng kết duyên với tịnh độ. Sống đạo đức, làm điều thiện, làm con khi sống đúng chánh pháp, chính là tấm gương khiến cha mẹ mỉm cười. Mẹ cha không cầu con danh tiếng, chỉ mong con sống đời hiền lương. Con tu cha mẹ an khang, con hành chánh pháp gia đường yên vui. Tại tỉnh Quảng Nam, có một người phụ nữ tu theo pháp môn tịnh độ, hàng ngày chăm sóc cha già bị liệt suốt 7 năm trời, không rời nửa bước. Bà vừa niệm Phật vừa phụng dưỡng, hồi hướng công đức tu tập cho cha. Đến năm 63 tuổi, bà ngồi kiết già tay lần chuỗi, miệng niệm A Di Đà Phật, rồi nhẹ nhàng ra đi, thân tướng an nhiên, sắc diện hồng hào. Nhiều người chứng kiến đều nói, chính lòng hiếu kính và sự hành trì thuần thành đã đưa bà về cảnh giới an lành. Kính thưa quý Phật tử, hai vị Phật mà ta tìm kiếm suốt đời,
có khi chẳng phải ở Tây Phương hay nơi thiền điện, mà chính là cha mẹ ta, những người đang sống bên ta mỗi ngày. Nếu chưa kịp phụng dưỡng, xin đừng đợi ngày họ rời xa. Nếu đã mất, hãy thường niệm Phật và hồi hướng cho cha mẹ siêu sanh về cõi an lành. Phật ở đâu xa đâu, chính mẹ cha một đời lo toan. Muốn tu đừng ngó non ngàn, hãy về thắp nhang vàng trong tim. Thưa quý vị và các bạn, khi hiểu rằng cha mẹ là hai vị Phật sống trong nhà, ta sẽ sống với tâm biết ơn và trọn vẹn hơn trong đạo làm con. Đó không chỉ là đạo lý, mà là một con đường tu chân chính trong ánh sáng của pháp môn tịnh độ. Hãy bắt đầu từ hôm nay, cúi đầu lễ mẹ cha, nở một nụ cười với người sinh ra mình, và niệm Phật với tất cả lòng thành, hồi hướng cho đấng sinh thành. Bởi vì hiếu kính là gốc đạo trời, là cầu vãng sanh, là nơi Phật về. Nam Mô A Di Đà Phật. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ đề, hết một báo thân này, đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.